Khoa Park chính thức lên tiếng về UFO, đã gửi đoạn phim cho NASA, đang tìm cách ghi danh vào sách kỷ lục Guinness. Phát ngôn của Khoa Park tiếp tục khiến dân mạng xôn xao, không biết là thật hay đùa. Thông tin phát hiện vật thể nghi là UFO của người ngoài hành tinh trong blog khám phá Area 51, vùng cấm 51, của Khoa Park đang là tâm điểm chú ý của cư dân mạng. Nhiều phân cảnh trong blog có sự xuất hiện của vật thể bay nhanh, sượt qua không trung. Ở góc quay khác cũng phát hiện có vật thể đen bay ở góc màn hình. Cư dân mạng tranh cãi kịch liệt xoay quanh tính xác thực của vật thể lạ trong clip của Khoa Park. Một số người nhận định đó chỉ là con ruồi, hoặc một loài côn trùng có cánh, thứ có vô số ở sa mạc. Nhưng không ít người cho rằng khả năng là UFO Unidentified Flying Object, vật thể bay không xác định hoàn toàn có thể xảy ra. Nguyên nhân bởi Khoa Park đang ở trong Area 51, nơi được xem là tuyệt mật nhất ở nước Mỹ và trên thế giới nói chung, được quản lý bởi quân đội Hoa Kỳ. Đã có vô số sự việc kỳ lạ xoay quanh nơi này được lan truyền trước đây, nhưng các thông tin công chúng đang có vẫn còn ít ỏi. Một ngày sau khi đăng tải blog gây bão mạng xã hội, Khoa Park đã chính thức lên tiếng về vấn đề UFO trong clip mới. Ban đầu, nam vlogger gốc Nha Trang chia sẻ, tôi thấy khá nhiều bạn bình luận nhìn thấy UFO trong trên YouTube. Không ngờ cũng có một ngày tôi gặp được người ngoài hành tinh luôn, tiếc quá không thấy bằng mắt thường lúc đó. Về đăng lên nhìn các bạn bình luận mới lục lại thì đúng là có đĩa bay thật. Sau đó, Khoa Park chốt hạ bằng một status khiến dân mạng sửng sốt, đã gửi clip cho NASA, đang tìm cách liên hệ với sách kỷ lục Guinness. NASA, cơ quan hàng không và vũ trụ Hoa Kỳ được xem là đơn vị nghiên cứu và thám hiểm vũ trụ lớn nhất thế giới, chịu trách nhiệm về các hoạt động ngoài không gian, đảm bảo nền hòa bình cho nhân loại. Nếu Khoa Park thực sự gửi về NASA và được phản hồi, nam vlogger đã kết nối với một trong những cơ quan quyền lực nhất toàn cầu. Hơn nữa, Khoa Park cũng đề cập đến ý định muốn ghi danh vào sách kỷ lục Guinness với tư cách là người Việt Nam đầu tiên quay được UFO. Dưới phần bình luận, người theo dõi đều lấy làm bất ngờ với quyết định này của Khoa Park. Dù vậy, nhiều người cho rằng nam vlogger chỉ đang đùa thôi và cùng hùa với tuyên bố của anh. Không rõ ý định của Khoa Park ra sao, nhưng không thể phủ nhận độ nóng của tên tuổi anh lúc này trong làng YouTuber Việt Nam.